người thấy đỉnh không? Trời ơi, siêu hấp dẫn luôn. Chua quá. Ui, mọi người phải xem clip cơ. Ở đấy người ta có cái dụng cụ cắt trứng đỉnh lắm. Nhưng mà Ninh không có dụng cụ cắt trứng. Ngon hay không thì không biết, nhưng mà về mặt hiệu quả hình ảnh là Ninh thấy rất là ổn rồi đấy. Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Đầu clip các bạn đã thấy là cái món ăn ngày hôm nay chúng ta làm vừa quen vừa lạ mà nó lại rất hấp dẫn đúng không? Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng làm món trứng chén nướng. Ninh thì chưa thấy ai làm trứng chén nướng tại nhà cả. Cái món này thì lần đầu tiên Ninh khám phá ra là khi mà đi ăn ở trên phố Nguyễn Văn Tố, thì cũng cách đây từ cái hồi mới đầu Ninh làm YouTube cơ, cách đây cũng gần 4 năm rồi. Đó thì hồi đấy cái món đấy rất là hot, Ninh đăng lên xong kiểu hot dần rộ lên các thứ xong. Ngày hôm nay thì mình sẽ quyết định làm thử món này tại nhà. Và làm tại nhà chúng ta sẽ, ví dụ ở trong chung cư chúng ta sẽ không thể đun lửa được thì phải làm nào? Ngày hôm nay chúng ta sẽ nướng bằng cái lò. Đấy, các bạn có thể dùng lò này hoặc dùng nồi chiên không dầu đều được. Bây giờ thì Ninh sẽ hướng dẫn cho các bạn về những cái nguyên liệu để chúng ta có thể làm ra món trứng chén nướng ông Ninh ngày hôm nay nhé. Đầu tiên thì cái nguyên liệu quan trọng nhất để làm món trứng chén nướng không phải là những cái quả trứng gà to, mà chính là những cái quả trứng cút như thế này. Chúng ta sẽ có những cái topping để có thể cho lên. Ví dụ đầu tiên chúng ta sẽ có hành này thì tí nữa Ninh sẽ làm mỡ hành. Ngoài cửa hàng người ta sẽ chỉ cắt hành không mà thôi, nhưng mà Ninh sẽ làm mỡ hành cho nó ngon. Tiếp theo thì Ninh sẽ có ở đây 2 bát. Một bát này là hành khô và một bát này đó chính là ruốc. Đó, những cái này thì chắc chắn là có thể dễ kiếm rồi đúng không? Tiếp theo Ninh sẽ có xúc xích. Để làm cái món trứng chén nướng này mà đẹp đẹp ý, Ninh thấy ngoài hàng người ta cứ dùng những cái xúc xích mà nó nhỏ nhỏ này, cắt vào nhìn nó xinh lắm. Đấy. Và để làm nóng cũng như là làm thơm cho cái món này để không bị khô thì chúng ta sẽ có dầu ăn này. Đây là phô mai con bò cười thêm một chút cho nó ngậy ngậy. Đây Ninh có bơ. Ngoài cửa hàng người ta hay dùng cái bơ Tường An để cho nó thứ nhất là giá thành rẻ và thứ hai là nó thơm. Nhưng mà làm tại nhà mà chúng ta có quyền lựa chọn những loại nào chúng ta thích và nó tốt cho sức khỏe. Nên ngày hôm nay Ninh sử dụng cái loại bơ lạc như thế này để cho cái phần sốt nó thêm đậm đà thì chúng ta sẽ làm sốt me. Nếu mà các bạn ăn ngoài hàng các bạn sẽ thấy một cái hộp của người ta có thể tưới phịt lên ấy, thì chúng ta sẽ làm sốt me tại nhà. Nguyên liệu để làm cái sốt đấy thì chúng ta sẽ có đây là me này. Me này các bạn có thể mua ở ngoài chợ hoặc là trong siêu thị nó sẽ có. Tuy nhiên thì cũng tùy siêu thị, không phải cái nào nó cũng có cái me mà túi nguyên cục như thế này mà đặc như thế này đâu. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có thêm một chút đường này, bột năng. Đấy. Và cuối cùng để có thể làm được cái món này, nếu mà nhà các bạn ấy có những cái chén mà gia vị ấy mà to một chút thì các bạn có thể sử dụng. Nhưng mà Ninh thì bởi vì là Ninh khá là thích món này, mà nếu mà hôm nay làm thành công thì Ninh sẽ làm thường xuyên, nên là Ninh đã ra những cái cửa hàng bán đồ làm bánh và Ninh mua những cái như thế này. Đấy, đây là những cái đế làm cupcake ấy. Mình mua cái loại to nhất, cái này rơi vào khoảng 2.500 một cái, nó làm bằng thiếc. Đó là tất cả những cái nguyên liệu để làm ngày hôm nay. Nếu mà các bạn tò mò xem là làm món này như thế nào thì rất đơn giản thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào những cái khâu sơ chế nguyên liệu nhá. Cái công đoạn chính để làm món này cho vào trong lò nó rất là nhanh luôn. Tuy nhiên thì cái sốt me là cái mà rất là mất thời gian nên chúng ta phải làm ngay đầu tiên. Đầu tiên thì Ninh sẽ lấy cái này. Ninh sẽ cho, có hai cách nha, các bạn cho vào một cái nồi, các bạn cho nước vào và đun sôi nó lên để cho nó tan ra như thế này. Hoặc là như cách của Ninh đang làm là cách thứ hai, đó chính là mình sẽ đun sôi nước xong sẽ đổ vào đây và ngâm khoảng 15 đến 30 phút thì để cho nó giã hết ra. Đấy, sau đấy thì chúng ta sẽ đem dây cái này để cho nó không còn cái cặn cái bã nữa. Và chúng ta sẽ đun lại với cả một chút đường và một chút bột năng để cho nó sánh quyện lại. Chúng ta đã được cái xôi men thật là ngon. Cái này Ninh ngâm được khoảng 20 phút từ cái lúc mà trước khi quay rồi. Bây giờ Ninh sẽ cho vào dây để lọc hết những cái hạt và những cái ở trong đấy ra. Cái dây này khá là hay, các bạn có thể cho trẻ con làm cũng được. Tại vì ngày xưa hồi bé Ninh rất là thích mỗi lần mà bố mẹ cho Ninh dây cái gì đấy. Đây, chúng ta được một nồi nước như này rồi. Bây giờ Ninh sẽ nếm thử xem nó có bị chua quá không. Tại không biết lúc nãy Ninh có cho hơi quá me. Chua quá. Sốt me cực kỳ quan trọng với cả món trứng chén nướng, nên là các bạn có thể cho thêm một chút đường, một chút mắm, một chút muối và nêm nếm gia vị làm sao cho vừa với cả miệng của mình nhất. Sau đó thì hòa một chút bột năng này với cả cái nước lọc, nước đun sôi để nguội á, rồi chúng ta cho vào cái hỗn hợp này và quấy cho đến khi nó sệt lại là ngon rồi. Nhớ đầu tư thời gian cho nó nhé. Các bạn thấy không? Rất là đơn giản để làm được cái sốt me. Quan trọng là tùy khẩu vị mỗi người nó sẽ chua như thế nào, nó ngọt ra sao và nó sánh thế nào. Nhưng Ninh thấy như vậy là vừa rồi và Ninh đang để là nguội ở sau đây mọi người ạ.
Đó, còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng sang sơ chế cái bơ với cả dầu. Mình sẽ cắt hẳn một đoạn như thế này luôn. Mình sẽ đặt hẳn xuống bàn cho an toàn. Đấy, vậy là chúng ta đã có một cái cục bơ như thế này. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây. Sau đấy thì mình sẽ cho dầu ăn vào. Chúng ta sẽ không có con số nào về nguyên liệu cụ thể. Ngày hôm nay chúng ta sẽ ước lượng theo cách tổ tiên chúng ta vào. Đây, sau khi đun xong nó sẽ ra được một cái hỗn hợp dầu và bơ như thế này. Mùi nghệ quá các bạn. Dùng cái bơ từng ăn mùi nó sẽ thơm hơn rất nhiều. Cái này mùi nghệ quá. Sau khi làm bơ xong thì chúng ta sẽ làm đến hành. Thật ra là các bạn có thể quay hành với cả bơ cùng một lúc luôn mọi người ạ. Đấy, bây giờ thì mình sẽ cắt nhỏ cái hành này ra. Thật ra thì để tạo hiệu ứng về mặt hình ảnh các bạn có thể chỉ cắt phần xanh. Bởi vì thật ra thì Ninh cũng không thích ăn phần hành trắng. Nếu bạn nào không thích ăn phần hành trắng giống Ninh thì các em phần bình luận cho Ninh biết nhé. Mặc dù lúc nãy Ninh bị quên mất cái chuyện là quay hai cái này cùng một lúc để cho nó khoảng 30 giây. Tuy nhiên bây giờ mình lại khôn hơn một tí. Mình lại lấy luôn cái phần này tại vì cái dầu nó cũng hơi nhiều. Mình cho luôn vào mỡ hành, mình cho luôn vào cái phần hành mình vừa thái mọi người ạ. Đó, sau đấy thì mình sẽ cho cái phần này vào trong lò vi sóng mình quay 30 giây nữa để cái phần hành này nó ngấm với cả cái dầu và cái bơ mà nó chín. Như vậy thì chúng ta sẽ được một phần mỡ hành rất là ngon. Và cái việc thứ hai cũng khá là mất thời gian bởi vì là chúng ta không nướng trên lửa mà chúng ta làm trên nồi chiên không dầu với cả là làm trên lò nướng như thế này. Nên là việc mà chúng ta cần phải làm đó chính là làm nóng cái lò này lên. Ninh sẽ để chế độ đối lưu có quạt gió này. Sau đấy thì mình sẽ để nhiệt độ khoảng 180 đến 190 độ như thế này. Sau đấy mình sẽ làm nóng trong vòng 15 phút. Ok, trong lúc đấy chúng ta cùng đi sơ chế cái kia thôi. Ok, bây giờ sẽ là đến công đoạn mà Ninh thích nhất đây. Đó chính là chế biến những cái gọi là khay trứng chén nướng. Ninh sẽ chỉ làm từ này thôi. Lớp đầu tiên ở dưới những cái khay này, Ninh sẽ cho phần bơ với cả dầu mà chúng ta vừa mới làm vào. Như ở ngoài hàng ấy thì người ta sẽ làm luôn trên cái bếp nướng bằng cái lửa ấy. Nhưng mà đây thì mình phải làm hết, sẵn sàng hết rồi chúng ta mới cho vào trong chảo mọi người ạ. Bây giờ chúng ta sẽ đập mỗi một cái khay này, chúng ta sẽ cho 3 quả trứng vào. Ui, mọi người phải xem clip cơ, ở đấy người ta có cái dụng cụ cắt trứng đỉnh lắm. Nhưng mà Ninh không có dụng cụ cắt trứng. Nên bây giờ Ninh sẽ đập trứng và cho ra bát. Mỗi một cái phần khay này Ninh sẽ cho 3 quả trứng xinh xinh. Rồi 4 quả vào đây rồi. A few moments later. Ta-da! Ninh đã xong hết được 12 cái khay này rồi. Bây giờ thì mình sẽ việc tiếp theo là cắt xúc xích mọi người ạ. Mình thì mình thích ăn nhiều xúc xích một chút nên là mình cứ cắt đấy, xinh không? Mà chính ra nãy giờ các bạn nhìn ý thì toàn bộ những cái bước mà Ninh làm ngày hôm nay nó rất là đơn giản. Đặc biệt là trong cái mùa dịch mà tất cả những cái hàng bán trứng chén nướng nó đều ở vỉa hè, nó đã phải đóng cửa như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể làm tại nhà cũng được. Yên tâm Ninh đi, yên tâm đi Ninh, yên tâm đi. Ninh bảo rồi là có thể làm món này rất là dễ dàng mà nó rất ngon. Sau khi cho một lượt xúc xích xong, bởi vì là trẻ con ấy, đặc biệt là trẻ con với cả mình những cái người mà thích ăn ngậy ngậy ấy sẽ rất là thích những cái phô mai ở trong đấy thì Ninh sẽ cho thêm cả phô mai con bò cười nữa. Nhưng mà cho một cục này vào một cái chén nhỏ thế này thì hơi quá nên là Ninh sẽ bóc ra và Ninh chỉ cho một nửa thôi. Thật ra thì món này ở ngoài hàng người ta cũng cho đấy để cho nó ngậy ngậy nhưng mà người ta cho cả viên hay sao ấy. Không, người ta chỉ cho thế này thôi. Ninh vừa có một order từ những người đứng sau máy quay, đó chính là thử cả cái có phô mai và cái không phô mai xem cái nào ngon hơn. Nên là Ninh sẽ để nguyên một cái dãy này không có phô mai. Ok, bây giờ việc của chúng ta là cho nguyên cái này vào một cái chảo, vào một cái lò vi sóng. Không thể nào. Ui, đỉnh rồi, quá đỉnh luôn. Bây giờ thì Ninh sẽ cho vào trong và nướng ở 190 độ trong vòng khoảng 5 phút. Ok, cùng đợi cái này chín với Ninh nhé. Ok, chín rồi. Ui, các bạn nhìn không? Máy quay sát gần vào đây cho mọi người nhìn này. Mọi người thấy đỉnh không? Trời ơi, siêu hấp dẫn luôn. Hơi tối đây để mình kéo ra cho mọi người nhìn nhé. Ta-da! Cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp. Cái gì ở giữa cháy cháy này. Ngay khi vừa bỏ ra bây giờ thì Ninh sẽ cho mỡ hành vào mọi người ạ. Mình gạn bớt cái dầu đi, mình chỉ lấy hành thôi. Đấy, cho vào đây. Bây giờ Ninh sẽ cho vào đây hành khô trước. Ta-da!
hay không? Bước này trẻ con chắc cũng thích lắm đây này. Và cuối cùng chúng ta sẽ rắc ruốc lên trên. Ngon hay không thì không biết, nhưng mà về mặt hiệu quả hình ảnh là Ninh thấy rất là ổn rồi đấy. Ok, vậy là Ninh đã hoàn thiện món trứng chén nướng ông Ninh. Bây giờ thì Ninh sẽ lấy cái sốt me ra và dưới lên trên. Dưới đến đâu chúng ta sẽ thưởng thức đến đấy. Để ăn được cái món này ý, ngoài hàng người ta sẽ lót một cái lớp giấy như thế này để các bạn đặt vào trong và cầm, tại vì nó rất là nóng. Đấy các bạn thế này. Kể cả các bạn có dùng cái khuôn này hay các bạn dùng cái đĩa thì nó vẫn đều rất là nóng. Bây giờ thì mình sẽ dưới sốt me vào. Này. Đây là cái có phô mai nha. Sau đấy chúng ta sẽ sử dụng những cái thìa nhỏ xinh. Ngày hôm nay thì Ninh hết thìa bạc, Ninh còn thìa vàng đồng. Đó, mình sẽ ăn thử cái món này nha. Mời các bạn nhé. Lần đầu tiên Ninh thử trứng chén nướng là không biết là nó có ngon ở nhà không. Đây này. Ui, các bạn nhìn ở trong này, hấp dẫn không? Đấy, mời cả nhà cùng ăn với Ninh nhé. Ui, chả khác gì ngoài hàng luôn. Ngon quá. Cái mỡ hành này, bởi vì chúng ta làm thành mỡ hành ý, chúng ta rắc lên nên là ăn cảm giác nó ngậy hơn mà nó ngon, thơm cái mùi hành hơn. Cách này hay đấy. Chứ nếu mà chúng ta rắc vào hành mà không thì nó cũng không rắc gì ngoài hàng lắm. Đây, một miếng nó như này này. Xong rồi một chút ngọt ngọt từ ruốc, từ xúc xích, thơm thơm. Xong rồi trứng ngậy thêm ở từ cái bơ với cả cái dầu ấy. Và quan trọng cái hành này ăn mà thơm. Nên là thực sự Ninh cảm thấy rất là thích cái món này luôn. Một lần ăn chắc phải hết 5 đến 6 cái mẹt này cho một người ấy. Không phải mẹt mà khuôn. Ngon quá. Để cái sốt me nó mặn ấy, nó đậm đà, thì lúc mà các bạn đảo trong cái nồi ấy, các bạn rắc thêm một chút muối hạt vào, một chút muối trắng hay muối, nói chung là muối gì cũng được để cho nó thêm một chút vị đậm. Đấy, nó sẽ rắc lên như này. Món này giờ ngon mà. Trời, lần đầu làm đã thành công luôn thế này. Thì không biết là các bạn mà làm mà khéo tay hơn thì còn như thế nào nữa. Rất là hấp dẫn. Cái sốt me là ngon thật đấy. Nhưng mà phải thú thật một điều, cái bơ này nó không thơm bằng bơ Tường An mà. Ăn bơ Tường An, các bạn ăn cái vị này các bạn sẽ thấy nó rõ luôn. Nhưng mà bơ Tường An là bơ thực vật, ăn nó không tốt lắm. Mặc dù Ninh rất thích, mà Ninh cũng không khuyến khích nhiều. Cho phô mai vào ăn đi mọi người ạ. Thơm hơn, ngon hơn, béo ngậy hơn. Ok, vậy là ngày hôm nay thì Ninh đã cùng các bạn khám phá cách làm món trứng chén nướng tại nhà bằng lò nướng. Các bạn hoàn toàn có thể áp dụng cách như thế này với cái lò nồi chiên không dầu ở nhà các bạn. Nó rất là tiện, rất là dễ làm với những nguyên liệu rất là dễ kiếm. Cái này trẻ con làm cũng được, người lớn làm cũng được. Đấy, nên là các bạn có thể có những cái hoạt động để cho những cái ngày nghỉ dịch ở nhà cho các bé cảm thấy vui vẻ hơn. Và chúng ta cũng có những cái món ăn thật là lành mạnh. Ngon hay không? Nhất định là ở cái sốt me, nên là các bạn phải đầu tư thời gian nghiên cứu để do ra cái vị sốt me thật là ngon, đậm đà, ngọt và chua chút thôi. Đó, còn bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Nhớ đừng quên áp dụng tất cả những cái biện pháp phòng dịch và giữ sức khỏe bản thân cũng như là cho cộng đồng nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating để không bỏ lỡ bất cứ clip nào. Dạo này Ninh cũng chơi TikTok nữa, đừng quên follow TikTok Ninh Tito nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.